Chào mừng các bạn đã quay trở lại bản tin TMZ tháng 2 năm 2025. Bản tin đầu tiên của năm 2025, bản tin sẽ bao gồm những nội dung chính sau đây. TMZ tham gia hội chợ du lịch quốc tế ITB 2025, chúc mừng các khách sạn, khu nghỉ dưỡng và du thuyền của TMZ vinh dự nhận giải thưởng Traveler Reviews Awards 2025. TMZ tổ chức chương trình workshop du lịch tại Hà Nội và Sài Gòn. Nội san của TMZ, nhà thám hiểm đích thực số 2 chính thức ra mắt. Và cuối cùng là chương trình khám phá thánh địa Mỹ Sơn với ưu đãi đặc biệt của Victoria Hội An. Từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 6 tháng 3, Tập đoàn Thiên Minh sẽ tham gia hội chợ du lịch quốc tế ITB Berlin 2025 tại Messe Berlin, Đức. Cùng với Vivu Journeys, công ty quản lý điểm đến tiên phong của tập đoàn, TMZ sẽ có mặt tại sảnh 26 gian hàng 314. Tham dự hội chợ lần này, TMZ sẽ mang đến cho các đại lý và khách du lịch quốc tế các sản phẩm nổi bật cùng những thông tin đặc sắc nhất về du lịch Việt Nam trong năm 2025. Trong đó không thể kể đến 5 tour du lịch bằng đường bộ bắt đầu hàng tuần từ tháng 5 2025 của Vivu Journeys, bao gồm tour Hà Nội Hội An, Hội An Hà Nội, Hội An Thành phố Hồ Chí Minh, Thành phố Hồ Chí Minh Hội An, Thành phố Hồ Chí Minh đồng bằng sông Cửu Long. Bên cạnh đó, TMZ cũng mang đến 2 chương trình ngắm hoàng hôn trên sông với nhiều trải nghiệm thú vị, bao gồm tour ngắm hoàng hôn trên sông Hậu tại thành phố Cần Thơ của khu nghỉ dưỡng Victoria Cần Thơ và tour ngắm hoàng hôn trên sông Mekong tại Luông Pha Bang của khu nghỉ dưỡng Victoria Siêng Thông Palace, hứa hẹn sẽ tạo nên những trải nghiệm lãng mạn và khó quên cho du khách. Chúng tôi xin mời quý khách hàng và đối tác ghé thăm gian hàng của TMZ để cùng khám phá những trải nghiệm du lịch đặc sắc tại những điểm đến kỳ thú đầu tháng 3 này. TMZ vô cùng tự hào đón nhận tin vui đầu năm khi các khách sạn, khu nghỉ dưỡng và du thuyền của tập đoàn đồng loạt được vinh danh tại giải thưởng Traveler Review Awards 2025. Giải thưởng được đánh giá theo bình chọn của du khách trên trang đặt phòng uy tín hàng đầu Booking.com. Giải thưởng được trao cho các sản phẩm du lịch nổi bật của TMZ bao gồm chuỗi khách sạn và khu nghỉ dưỡng Victoria, chuỗi khách sạn Em, khách sạn Metro Lodge và du thuyền Emerald Classic Cruise. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự hài lòng và yêu mến của quý khách. Sự ủng hộ của quý khách là nguồn động lực to lớn để chúng tôi không ngừng nỗ lực và nâng cao chất lượng dịch vụ, mang đến những trải nghiệm và dịch vụ chất lượng hơn nữa cho khách hàng. Ngày 19 và 20 tháng 2, TMZ đã tổ chức thành công chương trình workshop Cơ hội hợp tác và phát triển du lịch bền vững 2025-2026 tại khách sạn Em Sài Gòn ngày 19 tháng 2 và khách sạn Flower Garden Hà Nội 20 tháng 2 với sự tham gia của các đại lý công ty du lịch là đối tác quan trọng của tập đoàn tại Việt Nam. Về phía TMZ, sự kiện có sự góp mặt của chị Võ Xuân Thư, đồng giám đốc TMZ Hospitality, anh Lê Phước Khánh, đồng giám đốc TMZ Hospitality, các giám đốc khách sạn quản lý các thương hiệu trực thuộc TMGH, đội ngũ kinh doanh phụ trách các thương hiệu trực thuộc TMGH. Tại đây, các đại diện của TMZ đã giới thiệu chi tiết những thông tin quan trọng về các sản phẩm nổi bật của tập đoàn cũng như chuỗi khách sạn đậm chất Đông Dương thương hiệu Victoria Hotels and Resorts, chuỗi khách sạn Em Hotels năng động, du thuyền Victoria Mekong Cruise. Bên cạnh đó, buổi workshop cũng là nơi TMZ và các quý đối tác chia sẻ kinh nghiệm và thông tin du lịch tại các điểm đến, mở ra cơ hội kết nối và hợp tác lâu dài trong tương lai. Cũng trong tháng 2, ấn phẩm nội san Nhà thám hiểm đích thực của TMZ đã chính thức ra mắt số thứ 2. Trong số lần này, các nhà thám hiểm của TMZ đã đưa độc giả đến với những điểm đến xinh đẹp, nơi không chỉ có cảnh sắc tuyệt đẹp mà còn sở hữu nền ẩm thực đậm đà bản sắc với những món ăn độc đáo chỉ có tại các nhà hàng truyền thống. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng giới thiệu nhiều thông tin sản phẩm mới nhất, trong đó có các tour du lịch đường bộ đặc sắc sẽ phục vụ du khách hàng tuần từ tháng 5 2025 hay tour ngắm hoàng hôn trên sông tại Cần Thơ và Luông Pha Bang, Lào, mang đến cho du khách nhiều lựa chọn cho hành trình khám phá và trải nghiệm một cách trọn vẹn nhất. Đặc biệt, gương mặt trang bìa trong ấn phẩm lần này có sự xuất hiện của TMG xinh đẹp hệ trần tại TMZ, cùng thưởng thức ấn phẩm tại website của TMZ www.tmgroup.vn và hãy chọn cho mình một tour ưng ý trong năm 2025 này. Và cuối cùng, chúng tôi xin giới thiệu tới các bạn chương trình ưu đãi đặc biệt tại khu nghỉ dưỡng Victoria Hội An, ưu đãi giảm 15% cho hành trình khám phá thánh địa Mỹ Sơn, một trong 2 di sản văn hóa thế giới tại Hội An, được mệnh danh là Angkor Wat của Việt Nam. Thánh địa Mỹ Sơn sở hữu hàng chục ngôi đền có kiến trúc độc đáo, mang đậm hơi thở huyền bí của nền văn minh Champa. Đồng hành cùng Victoria Hội An, du khách không chỉ được tham quan và tìm hiểu sâu hơn về kiến trúc của khu đền tháp, mà còn có thể khám phá bảo tàng với các hiện vật độc đáo và thưởng thức điệu múa truyền thống của người Chăm. Hãy liên hệ ngay với chúng tôi để bước vào hành trình khám phá một trong những di sản ấn tượng nhất Việt Nam với mức giá tốt nhất. Tại email resa.hoian@victoriahotels.asia, website www.victoriahotels.asia.
Chúng tôi cũng xin khép lại bản tin TMZ số này tại đây. Mọi đóng góp xin được gửi về hòm thư intercom@tmgroup.vn. Chúc bạn có một năm 2025 vạn sự như ý và hẹn gặp lại các bạn tại bản tin TMZ trong tháng tới.